Xin chào các bạn, lại là Hà đây. Hôm nay, chúng ta cùng xem bộ phim Người nhún xe nhảy, nhé. Jack Hammond đến trạm xăng để đổ xăng vào bình và mua một ít thuốc lá. Khi đang thanh toán hóa đơn tại quầy thanh toán, thì hai ông thần cảnh sát bước vào cửa hàng. Sự xuất hiện của họ khiến anh đẹp trai lo lắng, nhưng anh ta cố gắng không để lộ ra ngoài, và yêu cầu nhân viên cửa hàng thối gấp tiền cho mình. Đen thay lại gặp nhân viên củ chuối, vô tình làm đổ khay tiền xu xuống nền. Tiếng leng keng của tiền đã thu hút sự chú ý của anh trai cảnh sát. Một vụ trộm xe gần đây đã xảy ra trong khu vực, một chiếc xe hơi màu bạc đã biến mất. Cảnh sát nhận thấy một chiếc xe cùng kiểu dáng và màu sắc đang đậu bên ngoài cửa hàng. Họ hỏi Jack có lái nó không, anh ta chối bay chối biến và khẳng định luôn mồm mình chỉ đi bộ. Nhắm không qua mắt được cảnh sát, Jack tóm lấy vị khách xinh đẹp bên cạnh và dí cái của nợ, dí thanh sô-cô-la phía sau người cô gái. Đứng yên, không, tôi bắn một phát, bâu dáng chịu. Jack yêu cầu nhân viên cửa hàng lấy súng cảnh sát đưa cho anh ta. Thế là lúc này, Jack đã có súng thật. Jack đe dọa rằng anh ta sẽ giết cô gái nếu cảnh sát không để cả hai rời đi. Anh ta bắt con tin và bỏ chạy trên chiếc xe xăng màu đỏ của cô gái. Lúc này, trong một chiếc xe tuần tra của cảnh sát, một chương trình về cuộc sống của các sĩ quan cảnh sát Newport đang được thực hiện. Nhờ có đội ngũ cảnh sát siêu Việt nên tội phạm ở thành phố này không nhiều như những nơi khác. Đó các bạn thấy không, đường phố cực yên bình. Đang chém gió thì đài phát thanh ra giả về vụ bắt cóc và cướp sắc đang diễn ra tại một trạm xăng địa phương. Ngay lập tức, cảnh sát cùng với phóng viên và người quay phim đuổi theo chiếc xe của Jack. Natalie yêu cầu anh đẹp trai, anh cướp xe, cướp sắc gì thì làm cho nhanh và hãy tha cho tôi, nhưng Jack không đồng ý, vì cô gái đảm bảo cho tính mạng của anh an toàn. Tuy nhiên, Jack hứa với nàng rằng anh sẽ không làm hại cô, và sẽ để cô ấy đi ngay khi cả hai đều an toàn. Buồn miệng, muốn làm một hơi, anh lôi thuốc ra hút. Đang loay hoay với cái bật lửa thì cô gái đã giật tung cái của nợ, và dí nó vào cổ Jack khiến anh chẳng mất kiểm soát. Chiếc xe lao đi và đánh võng, lạng lách như xếp trên đường, khiến các xe đang lưu thông sợ xanh mặt. Cuối cùng, Jack cũng khống chế được Natalie, anh lệnh cô lùi lại. Cô gái sợ hãi, vô tâm đánh rơi chiếc bật lửa xuống ngã ba đường của Jack. Thật không ngờ cô gái ngây thơ này lại giỏi nướng khoai đến vậy. Nhờ củ khoai khét lẹt mà các xe cảnh sát đã nhanh chóng tiếp cận được Jack. Jack cuốn cuồng lao xe lên vỉa hè đâm thẳng vào làn đường dành cho người đi bộ. Anh ta cố gắng bẻ lái liên tục để không đâm phải bất cứ ai trên đường. Một lúc sau, xe anh quay lại quỹ đạo cũ. Thế nhưng sau một hồi lắc lư trên xe, người đẹp của chúng ta chóng mặt. Cô gái nhoài người qua cửa sổ để cho chó ăn cháo. Cảnh sát tưởng rằng nàng đang cố gắng ra hiệu cho họ, nhưng ngay lập tức cả đoàn say sầm mặt mày khi mà nguyên tô cháo gà nguyên lông gái ăn hồi hôm bay vào kính chắn gió của chiếc xe tuần tra. Từ đài phát thanh, Jack phát hiện ra rằng người mà anh ấy thò tay bắt đại lại là một rich kid giàu có. Cô là con gái cưng của ông trùm công nghiệp. Thôi chết rồi, bắt ai không bắt lại đi bắt con của ông trùm. Jack lo lắng mình sẽ khó lòng thoát khỏi, vì cảnh sát đã huy động hết lực lượng để đuổi bắt anh. Giờ đây, anh ấy đã bị gắn tội danh bắt cóc, tống tiền. Không còn cách nào khác, Jack lái xe ra xa lộ và quyết định lên đường cao tốc liên bang dẫn đến biên giới Mexico. Cô sẽ phải đi cùng với tôi đến Mexico. Trong khi đó, cha của cô gái đang theo dõi vụ bắt cóc và đến sở cảnh sát để yêu cầu họ tìm mọi cách giải cứu người tình kiếp trước của ông. Các nhân viên cảnh sát cuối cùng đã xác định danh tính của tên tội phạm. Một ngày trước đó, anh trai đẹp này bị bắt và bị kết án 25 năm tù vì tội cướp ngân hàng có vũ trang, nhưng đã trốn thoát trên đường chuyển trại. Cảnh sát đang kết nối tất cả các đội tuần tra có sẵn và một máy bay trực thăng quét bắt anh cho bằng được. Tin tức về vụ bắt cóc và danh tính của tên tội phạm được đưa tin rộng rãi trên báo đài. Trong cuộc rượt đuổi, một số vụ va chạm và tai nạn không mong muốn đã xảy ra. Một chiếc xe của đoàn kịch chở những xác chết giả rơi ra đường, khiến cô gái và người đi đường sợ hãi. Jack cố gắng trấn an nạn nhân bất đắc dĩ của mình. Anh nói với cô rằng tôi không ưa bạo lực và tôi bị oan. Cảnh sát đã bắt nhầm người. Vào thời điểm xảy ra vụ cướp ngân hàng, tôi sống ở phía bên kia thị trấn và làm chú hề trong các bữa tiệc dành cho trẻ em. Tên cướp thực sự ăn mặc như một chú hề và hàng xóm của Jack đã báo cảnh sát vì họ nhìn thấy anh ấy trong bộ trang phục tương tự. Trong quá trình khám xét căn hộ, cảnh sát đã tìm thấy bộ đồ và bắt giữ anh ta để khép lại vụ án càng sớm càng tốt. Cha của cô gái liên lạc với Natalie để xem cô ấy có ổn không. Người đàn ông đề nghị trả số tiền chuộc là $50.000, nhưng Jack từ chối. Khốn đấy, anh hai. Gái đẹp thế này, đâu chỉ đáng chừng ấy tiền. Cha cô và mẹ kế đang ở bên kia đầu dây, ông bắt đầu la mắng con gái vì đã để mình rơi vào tình huống này. Kỳ lạ là lúc này, Jack lại trở thành người bảo vệ cho Natalie. Anh lên án cha cô về thái độ cư xử bất hợp lý của ông ấy. Natalie cảm động vì chưa có ai dám nói với cha cô những lời như vậy, và cũng chưa có ai bảo vệ cô theo cách mà Jack đã làm. Luật sư của Jack, sau khi nghe tin tức về thân chủ của mình, đã chủ động liên lạc với phía cảnh sát và đảm bảo về sự an toàn cho Natalie, vì anh biết chắc thân chủ của mình
Jack sẽ không làm hại cô ấy vì bất cứ điều gì, và sau đó luật sư tự mình gọi cho Jack. Anh yêu cầu Jack dừng xe và đầu hàng, nhưng anh chàng tất nhiên là từ chối, vì anh ấy đã bị kết án oan và bây giờ án chồng án. Anh vừa mới phạm tội cướp xe và lan trộm cái lò hư hỏng của ông trùm công nghiệp, lại còn tội chống đối cảnh sát và gây mất trật tự an toàn giao thông vì phóng nhanh vượt ẩu trên đường. 25 năm đâu có nhằm nhò gì. Có lẽ bản án của anh sau vụ này là ăn cơm tù vĩnh viễn. Điên cái là, đang chạy trốn cảnh sát mà Jack tưởng mình đang tham gia showbiz, anh nhận lời phỏng vấn của báo giới. Một phóng viên đã gọi điện trực tiếp cho anh. Hãy nhận lời phỏng vấn, anh sẽ nổi tiếng ngay lập tức. Jack gật đầu cái rụp. Khi cuộc phỏng vấn trực tiếp đang diễn ra như kiểu câu truyền hình dịp Tết ở Việt Nam, thì hai anh hùng xa lộ không biết từ đâu lao ra live sờ chim truy bắt tội phạm. Tuy nhiên, trời không thương người khủng. Xe của hai yên hùng bị lật. May mắn thay họ vẫn sống sót. Natalie phát hiện ra rằng khẩu súng ngắn CM mà Jack đe dọa cô ở trạm xăng chỉ là một thanh kẹo ngọt, và bắt đầu tin những lời Jack nói, rằng anh không có duyên làm tội phạm. Anh bị oan và cái lò lúc này có vẻ thinh thích củ khoai rồi đó. Cô gái nhét thanh kẹo sữa vào miệng Jack để anh có thêm năng lượng để làm việc. Jack tâm sự mỏng rằng, vừa mới gặp nàng anh đã muốn tặng cô khẩu súng CM, báu vật gia truyền nhà anh. Dự là sẽ rủ người đẹp đi chơi, ai ngờ lại hữu duyên đưa nhau đi trốn thế này. Natalie hỏi thăm về gia cảnh và cuộc sống cá nhân của Jack. Cô phát hiện ra rằng, cả hai rất hợp nhau và quan trọng là anh ấy chưa có người vuốt cột. Người đẹp hôn Jack và đề nghị làm một nháy ngay trên xe. Xin hỏi, có diễn viên phim hành động nào dám thử vừa lái xe với tốc độ bàn thờ, mà lại còn đốt lò nướng khoai khét lẹt kiểu này chưa? Chính vì thế, mà từ bên ngoài mọi người méo hiểu nổi chiếc xe nó bị cái giống gì, mà cứ vặn vẹo, uốn éo, cà thụt theo nhịp thở của cặp đôi bá đạo. Xong việc, cô gái mắc nghiện củ khoai. Nàng thỏ thẻ sẽ theo anh đến nơi cùng trời, cuối đất. Nàng muốn anh yêu cầu một khoản tiền chuộc lớn hơn từ cha mình. Cả hai sẽ có đủ tiền để bắt đầu cuộc sống mới. Jack có vẻ cũng thích đề xuất này, nhưng khi đang suy nghĩ về nước Mỹ, thì Jack nhận thấy rằng đường cao tốc có gì đó vắng lặng bất thường. Con đường đến biên giới Mexico đã bị chặn lại. Phía trước là một loạt xe cảnh sát và một vài chiếc xe ủi. Rất nhiều ảnh sát đang chĩa súng về phía họ. Natalie hoảng hốt hối thúc Jack làm điều gì đó để thoát thân. Jack hối hả tăng tốc chiếc xe và lao qua rào chắn bên cạnh, nơi có ít cảnh sát nhất. Nhưng ngay sau đó, anh kịp tỉnh táo nhận ra rằng, đã đến lúc phải dừng lại. Anh không muốn Natalie phải sống cuộc đời chui lủi, trốn chạy cùng mình trong suốt quãng đời còn lại của cô. Lúc này, cảnh sát tiến đến bao vây chiếc xe của cặp đôi. Các phóng viên đang tác nghiệp trên máy bay. Jack trao cho cô gái khẩu súng và yêu cầu cô ra khỏi xe và đừng tự đặt mình vào tình thế nguy hiểm nữa. Natalie miễn cưỡng đồng ý. Anh chàng quyết định dành những phút cuối cùng của cuộc đời mình để nghe một bản nhạc yêu thích. Rít một hơi thuốc phê phê, Jack rời khỏi xe và cố tình như thể anh đang rút súng ra. Cảnh sát bắn vào anh vì nghĩ rằng Jack sẽ xả đạn vào họ, khiến Jack chết thảm tại chỗ. Tuy nhiên, thì ra đây chỉ là một phút tưởng tượng của anh chàng. Đâu dễ làm người hùng vậy cưng. Thực tế, anh ấy thậm chí không có bất cứ thứ gì để châm thuốc. Anh nhanh chóng rời xe và đầu hàng cảnh sát. Nhưng Natalie không thể để cảnh sát đưa người yêu của mình đi và quyết định hành động. Cô rút súng trong ví, bắt một phóng viên làm con tin và đe dọa sẽ giết anh ta nếu họ không để Jack đi. Và để chứng minh nàng có gan làm bậy, cô bắn nổ một chiếc trực thăng của cảnh sát liên bang. Cảnh sát buộc phải buông súng. Mỹ nhân cùng với Jack leo lên một chiếc trực thăng và họ bay đi. Vài ngày sau, cặp đôi vàng trong làng chạy trốn, đang yên bình uống cocktail và thư giãn trên bãi biển ở thành phố Mexico. Nếu thấy phim hay, cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha. Chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.